lời là cảm ơn tất cả lãnh đạo và nhân dân Nam Định đã luôn sát cánh cùng đội bóng, và đặc biệt là cái không khí hôm nay. Tôi rất là mừng. Lên hàng năm nay thì có khoảng 5 tháng để chuẩn bị về nhân sự cũng như là để về lực lượng con người, thì tôi rất là mừng bởi vì nó quãng thời gian đủ để chúng tôi chuẩn bị cho mùa giải 28. Trước mắt bây giờ chúng tôi thì chả có cái gì khó khăn cả, bởi vì là lãnh đạo và nhân dân Nam Định đã luôn sát cánh cùng với chúng tôi, thì chắc chắn một điều là sẽ được ủng hộ rất là nhiều trong thời gian tới. Chắc chắn rồi. Thì, sau khi lên chơi ở V-League thì chúng tôi nghĩ là cũng rất là khó khăn cho chúng tôi, vì kể cả về con người, về mọi thứ chúng tôi phải thay đổi rất nhiều thì mới có thể trụ lại được V-League. Cái đó thì tôi nghĩ là sau khi tập trung trở lại thì chúng tôi mới tính đến cái mùa giải sang năm. Chúng tôi biết vì sau 6 năm chờ đợi đến bây giờ những người hâm mộ Nam Định mới được cái thỏa lòng mong ước là nhìn thấy đội bóng của mình quay trở lại V-League. Thì tôi nghĩ là rất là cảm ơn các cổ động viên bóng đá Nam Định đã theo đội bóng trong suốt mùa giải vừa qua.